Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình web Giáo dục TV. Tôi là Nguyễn Tâm và hôm nay chúng ta sẽ cùng bàn về một chủ đề nóng hổi có ảnh hưởng trực tiếp đến hàng triệu gia đình Việt Nam, tách thửa đất thổ cư từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, dễ hơn hay khó hơn? Và trước khi bắt đầu, tôi xin được nhắc nhở, nếu quý vị quan tâm đến những phân tích dễ hiểu, thực tế và hữu ích như thế này, thì đừng quên nhấn đăng ký kênh web Giáo dục TV ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Trong bối cảnh luật đất đai 2024 chính thức có hiệu lực cùng với các nghị định hướng dẫn thi hành, hàng loạt quy định mới về việc tách thửa đất ở sẽ được áp dụng. Đây là vấn đề không chỉ liên quan đến thủ tục pháp lý, mà còn chạm đến ước mơ an cư, quyền lợi tài chính và cả sự ổn định của thị trường bất động sản. Đồng hành cùng tôi trong buổi trò chuyện hôm nay là chuyên gia bất động sản Phan Anh, người có nhiều năm nghiên cứu và trực tiếp tư vấn về chính sách đất đai cũng như thị trường. Xin chào anh Phan Anh. Xin chào MC Nguyễn Tâm và toàn thể quý khán giả của web Giáo dục TV. Tôi rất vui được có mặt ở đây để cùng trao đổi một chủ đề mà chắc chắn rất nhiều người dân, nhà đầu tư và cả giới quản lý đều đang quan tâm. Thưa anh, trước khi đi sâu vào các quy định mới, xin anh chia sẻ ngắn gọn vì sao vấn đề tách thửa đất thổ cư lại quan trọng đến vậy? Đúng là nếu nhìn bề ngoài, tách thửa chỉ là chia nhỏ một mảnh đất lớn thành nhiều mảnh nhỏ, nhưng thực tế, nó chạm đến rất nhiều nhu cầu cơ bản của người dân Việt Nam. Thứ nhất, đất đai ở Việt Nam không chỉ là tư liệu sản xuất mà còn là tài sản tích lũy, là của để dành cho cả gia đình, thậm chí nhiều thế hệ. Khi con cái trưởng thành, cha mẹ thường muốn chia đất cho con để an cư, lập nghiệp. Đây là truyền thống lâu đời. Thứ hai, tách thửa phục vụ các giao dịch mua bán, chuyển nhượng. Người dân có thể bán một phần đất để giải quyết nhu cầu tài chính thay vì bán cả mảnh lớn. Thứ ba, nó gắn liền với sử dụng hàng ngày. Một mảnh đất quá lớn đôi khi bất tiện, việc chia nhỏ giúp phù hợp nhu cầu xây dựng, sinh hoạt. Vâng, như vậy tách thửa là một nhu cầu rất đời thường nhưng lại tiềm ẩn nhiều hệ quả. Tôi được biết có những địa phương xảy ra tình trạng chia tách đất tràn lan, dẫn đến các khu dân cư tự phát thiếu hạ tầng. Nhưng ngược lại, có nhiều hộ dân ở nông thôn lại gặp khó khi muốn chia đất cho con cái mà vướng quy định diện tích tối thiểu. Đúng vậy, ở thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta từng chứng kiến hàng loạt khu dân cư tự phát, hạ tầng yếu kém, chỉ vì đất bị tách quá nhỏ, phân lô bán nền tràn lan. Nhưng ở Đồng Nai hay Long An, lại có những gia đình muốn chia đất cho con nhưng không thể vì thửa đất sau tách nhỏ hơn diện tích tối thiểu. Đó chính là mâu thuẫn cần giải quyết. Đúng là trong hệ thống pháp luật Việt Nam, đất thổ cư không phải là thuật ngữ chính thức. Đây chỉ là cách gọi dân gian quen thuộc dùng để chỉ đất ở. Trong luật, chúng ta có hai loại: đất ở tại nông thôn (ONT), đất ở tại đô thị (ODT). Người dân vẫn dùng từ thổ cư vì nó gắn liền với ý niệm chỗ ở ổn định, lâu dài. Và chính sự tồn tại song song này tạo ra khoảng cách giữa ngôn ngữ pháp luật và ngôn ngữ đời thường. Rất thú vị. Vậy nên khi chúng ta nói tách thửa đất thổ cư, tức là tách thửa đất ở, dù ở nông thôn hay đô thị. Bây giờ chúng ta đi vào điểm chính, từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, theo luật đất đai 2024, việc tách thửa sẽ phải tuân theo những điều kiện gì mới? Để một thửa đất được tách hợp pháp, cần đáp ứng đủ 5 nhóm điều kiện quan trọng sau. Một, giấy tờ pháp lý, đây là tấm lá chắn đầu tiên. Mảnh đất muốn tách bắt buộc phải có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ đỏ. Hai, tình trạng sử dụng đất, đất phải còn trong thời hạn sử dụng, không có tranh chấp, không bị kê biên. Điểm mới đáng chú ý, nếu chỉ tranh chấp một phần đất không tranh chấp, vẫn có thể tiến hành tách. Về hạ tầng và quy hoạch, sau khi tách, mỗi thửa đất phải có lối đi ra đường chung, đảm bảo các nhu cầu thiết yếu như cấp thoát nước. Trường hợp chủ đất tự dành một phần đất để mở lối đi chung thì không cần chuyển mục đích sử dụng. 4, diện tích tối thiểu, mỗi thửa sau tách phải đạt diện tích tối thiểu do Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh quy định, tránh tình trạng manh mún đất đai. 5, các trường hợp đặc biệt, ví dụ như khi phân chia đất theo phán quyết của tòa án. Nếu thửa đất không đạt diện tích tối thiểu thì vẫn không thể tách được, cho dù có quyết định phân chia. Anh có thể cho một ví dụ thực tế. Ví dụ ở Hà Nội, diện tích tối thiểu để tách thửa ở nội thành thường là 30 m², mặt tiền không nhỏ hơn 3 m. Ở Bình Dương, diện tích tối thiểu có thể 60 đến 80 m². Như vậy, cùng là đất ở nhưng quy định từng tỉnh khác nhau. Người dân thường quan tâm đến chi phí. Vậy từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, họ sẽ phải trả những khoản nào thưa anh? Khi tách thửa đất, người dân cần lưu ý đến 6 nhóm chi phí chính. Phí đo đạc này đã miễn phí. Đây là điểm mới rất tích cực. Trước đây người dân phải trả từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng, nhưng hiện nay nhà nước đã đứng ra chi trả. Lệ phí cấp sổ đỏ. Khoản này do Hội đồng Nhân dân tỉnh quy định, thường khá nhỏ, chỉ dưới 100.000 đồng hồ sơ. Lệ phí trước bạ. Mức thu là 0,5% giá trị chuyển nhượng. Tuy nhiên, nếu việc tách thửa diễn ra trong phạm vi gia đình thì được miễn. Phí thẩm định hồ sơ.
tùy vào diện tích đất và quy định của từng địa phương mà số tiền có thể khác nhau. Thuế thu nhập cá nhân, đây là khoản lớn nhất, 2% giá trị chuyển nhượng. Phí công chứng và chứng thực được tính theo giá trị tài sản, tối đa lên đến 70 triệu đồng. Như vậy, người dân giảm gánh nặng ở bước đo đạc, nhưng vẫn phải cân nhắc ở thuế và phí. Đúng vậy. Ví dụ, ở thành phố Hồ Chí Minh, một giao dịch chuyển nhượng đất trị giá 2 tỷ đồng, thuế thu nhập cá nhân là 40 triệu, lệ phí trước bạ là 10 triệu. Đây là chi phí không nhỏ. Anh đánh giá thế nào về mặt tích cực của quy định mới? Theo tôi, có thể nhìn thấy 4 điểm nổi bật trong quy định mới về tách thửa đất. Một, cơ giảm gánh nặng tài chính, người dân được miễn phí đo đạc, một khoản trước đây phải chi từ vài trăm nghìn đến cả triệu đồng. Hai, tăng tính minh bạch, đặc biệt trong các trường hợp đất chỉ tranh chấp một phần, nay phần còn lại vẫn có thể tách thửa hợp pháp. Và siết chặt quản lý quy hoạch, ngăn chặn tình trạng phân lô bán nền tràn lan, góp phần phát triển đô thị và nông thôn bền vững hơn. 4, bảo vệ quyền lợi người dân, nhất là trong những giao dịch liên quan đến thừa kế hay tặng cho đất, giúp thủ tục trở nên an toàn và hợp pháp hơn. Còn thách thức thì sao thưa anh? Tất nhiên, đi cùng những điểm mới tích cực, việc tách thửa đất từ ngày 1 tháng 7 năm 2025 cũng đặt ra không ít thách thức, có thể tóm lại thành 3 vấn đề lớn. Một, thiếu sự đồng bộ. Mỗi tỉnh, thành lại đưa ra một mức diện tích tối thiểu khác nhau. Ví dụ, ở Hà Nội quy định diện tích tối thiểu để tách thửa có thể khác hẳn so với thành phố Hồ Chí Minh hay Bình Dương. Điều này khiến người dân dễ rơi vào tình huống đúng luật ở nơi này nhưng lại sai ở nơi khác, gây nhầm lẫn và khó khăn khi giao dịch. 2, chi phí gián tiếp vẫn cao. Dù phí đo đạc đã được miễn, nhưng các khoản thuế và phí khác vẫn là gánh nặng đáng kể. Chẳng hạn, thuế thu nhập cá nhân chiếm 2% giá trị chuyển nhượng, cộng thêm phí công chứng, chứng thực tính theo giá trị tài sản có thể lên đến hàng chục triệu đồng. Với nhiều hộ gia đình, đây thực sự là rào cản khi muốn tách thửa. Và nguy cơ thủ tục rườm rà. Nếu cơ quan quản lý địa phương chưa chuẩn bị tốt về nhân sự và quy trình, việc xử lý hồ sơ có thể kéo dài, thậm chí phát sinh thêm giấy tờ bổ sung. Người dân vì thế vừa tốn thời gian, vừa tốn công đi lại nhiều lần, gây tâm lý mệt mỏi. Tác động cụ thể thế nào, thưa anh? Khi quy định tách thửa mới có hiệu lực, tác động sẽ được nhìn thấy rõ ở 3 phía: người dân, thị trường và nhà nước. Với người dân, thủ tục chia đất cho con cái hay làm giấy tờ, thừa kế sẽ thuận lợi hơn, tránh được nhiều rắc rối trước đây. Tuy nhiên, nếu mục đích là mua bán thì gánh nặng thuế và phí vẫn còn nguyên, từ thuế thu nhập cá nhân 2% giá trị chuyển nhượng đến phí công chứng có thể lên tới hàng chục triệu đồng. Nghĩa là người dân sẽ thoải mái hơn khi xử lý chuyện trong gia đình, nhưng lại phải cân nhắc kỹ khi bước vào giao dịch thương mại. Với thị trường bất động sản, quy định mới giống như một tấm lưới lọc giúp ngăn chặn tình trạng phân lô bán nền tràn lan, vốn từng gây ra nhiều hệ lụy về quy hoạch và hạ tầng. Nhưng mặt khác, khi nguồn cung đất nền nhỏ lẻ giảm, giá đất có nguy cơ bị đẩy lên cao, đặc biệt ở các tỉnh vùng ven, nơi nhu cầu đất ở vẫn rất lớn. Với nhà nước, lợi ích dễ thấy là công tác quản lý đất đai sẽ chặt chẽ, minh bạch hơn, hạn chế tình trạng lách luật. Nhưng song song với đó, áp lực hồ sơ chắc chắn sẽ gia tăng mạnh. Chỉ cần nhìn vào ví dụ thực tế ở Long An, trong 6 tháng cuối năm 2023, số lượng hồ sơ tách thửa đã tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ, khi người dân đổ xô đi chạy luật trước thời điểm quy định mới. Điều này dự báo sau ngày 1 tháng 7 năm 2025, các địa phương trên cả nước sẽ phải đối mặt với cơn sóng hồ sơ khổng lồ, đòi hỏi bộ máy hành chính phải chuẩn bị kỹ lưỡng để tránh quá tải. Vậy theo anh, để chính sách phát huy hiệu quả, cần những giải pháp gì? Để quy định tách thửa thực sự đi vào cuộc sống một cách hiệu quả, theo tôi cần chú ý đến 4 hướng gợi ý quan trọng sau. 1. Truyền thông minh bạch, dễ hiểu. Người dân chỉ có thể làm đúng khi họ hiểu đúng. Vì vậy, các quy định cần được phổ biến rộng rãi bằng ngôn ngữ đơn giản, gần gũi, thay vì chỉ dừng lại ở văn bản pháp luật khô khan. 2. Đơn giản hóa thủ tục, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ số. Nếu hồ sơ có thể nộp trực tuyến, theo dõi tiến độ qua mạng, người dân sẽ tiết kiệm được thời gian và chi phí, đồng thời giảm áp lực cho cơ quan quản lý. Và cân đối mức thuế, phí hợp lý. Các khoản thuế và lệ phí hiện nay, đặc biệt là thuế thu nhập cá nhân và phí công chứng, vẫn là gánh nặng. Cần có sự điều chỉnh để vừa đảm bảo nguồn thu cho nhà nước, vừa không đẩy người dân vào thế khó. 4. Siết chặt kiểm tra, xử lý nghiêm tình trạng đầu cơ phân lô trái phép. Đây là cách để giữ thị trường đất đai minh bạch, lành mạnh và tránh việc một số cá nhân lợi dụng kẽ hở để trục lợi. Cảm ơn chuyên gia Phan Anh với những chia sẻ hết sức chi tiết và dễ hiểu. Qua buổi trò chuyện hôm nay, chúng ta có thể thấy rằng tách thửa đất thổ cư từ ngày 1 tháng 7 năm 2025 vừa dễ hơn ở một số khía cạnh, vừa khó hơn ở nhiều điểm khác. Dễ hơn ở chỗ thủ tục minh bạch, miễn phí đo đạc, có giải pháp cho đất tranh chấp một phần. Nhưng khó hơn ở diện tích tối thiểu, chi phí thuế phí và yêu cầu hạ tầng quy hoạch chặt chẽ. Đây chính là bước tiến nhằm đảm bảo công bằng cho người dân, đồng thời siết chặt quản lý để phát triển bền vững. Quý vị và các bạn, nếu thấy nội dung hôm nay hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh web Giáo dục TV và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích mới nhất về chính sách và thị trường bất động sản. Xin chào và hẹn gặp lại!